tầm này mà ăn nem chua mọi người. Đây, nem chua thơm lắm, tầm này mà ăn nhá, phải nói là đây, tích tích vị giác vô cùng luôn. Ớt, có ớt đây, xong rồi có phải bọc cái bọc ở đây nhỉ, vừa ớt này. Đấy, trông nem to chưa? Xin mời mọi người nhá. Muộn rồi, 23 giờ 13 phút. Ừ. Nó to. Ừ. To. Không bé, cái nem bình thường cái nem bé, một cái này phải làm được 4 tháng nem đấy. Người ta thấy ớt trong nhà ớt không có hạt, bỏ hết hạt rồi. Thơm lắm. Ừ. Chắc được rồi. Cái này là gì? Là đinh lăng. Ngon.